ค
anh bán em ở chỗ xe đợi nhá. Đi mua xe à? Xe của em à? Vứt đây lâu lắm rồi. Thì xem một anh chị xem qua rồi. Cái này vứt đây lâu lắm rồi, xem bán chị xem nào. Xe hỏng như này em bán bao nhiêu? 2,2 triệu chị xem lấy được không? 2,2 triệu. Chị xem qua rồi. Triệu 2 à? Ừ. Đây chị lấy xong chị cứ sửa. Tiền chị trả tiền. Lái chị xem không có tiền xem. Đấy chị em. Em để đây nhá. Đưa chị. Chị ở đây. Về nhá. Em đi về đây. À.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ